nớ, ôn, bố, chở, chở, chữ cờ với chữ hờ, chở. Ôi không biết được màu cờ. Con được chữ cờ. À, ừ. Nè, đặt lại. Cờ. Cứ đẹp như chữ bố đấy nha. Đúng rồi. Cứ đẹp. Chính xác. Bình tĩnh. Bố cao. Chở nha. Rồi, chữ A này hơi lệch con nha. Vâng. Nếu là ở giữa thôi, rõ chưa? Vâng. Và bé. Bé, Bánh Vân viết chữ bờ đây cô. Bé, khuyết đẹp nha. Và hơn xong chưa nhận ơi? Bốn. Chú. Chú. Chữ cờ là chữ hờ. Chú. Bốn chú. Bé nha. Cô ơi. Bé bi. Bi. Vâng. Bi. Đặt cao rồi đấy, thẳng lên không? Chú, cô đánh vận, cô đánh dấu ở chỗ này rồi đấy. Chờ, chữ cờ với chữ hờ. Chữ cờ với chữ hờ. Bé với bài đi nha. Vâng. Ơi. Cô ơi, bi xong rồi. Đi, đi, cao rồi lên con, cao rồi lên nữa, rồi đi, đi chợ, đặt thẳng lưng lên con ơi, thường, thường khi thờ, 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 chú, chú u thẳng lưng nào, chú u thẳng lưng nào vậy thôi, nó đẹp quá. Căng này nó đẹp, đẹp rồi quá. Đi đi xong chưa? Chợ cho cô nhá. Khuyết đẹp như này cho cô nhá. Vâng. Chợ. Chợ đây. Chấm này. Ra đó. Chữ R đặt bút đây, xong đưa lên đây nhá. Chấm. Ừ, chấm. Ra đó. Đẩy vở lùi lên cho cô. Rồi. Ra đó. Xong chưa? Nhẹ tay xoay sang mặt khác. Nó ngồi đậm, rõ chưa? Thì phải biết tên nhỏ nha. Chú lợn. Lệch rồi, bị nghiêng rồi, con tẩy lại nhá. Vâng. Rồi, ra. Trông nó cao nhưng mà bị ra. Lệch. Cái gì nhỉ?
dùng bút chữ L đây. Với bằng ơn, đúng rồi, hiện nay, hiện nay. Rồi bằng ơn, ơn hớ. Cô, cái gì L. L. Tròn tròn đây. L. Ra đó chưa?